Hello, xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ tô màu bức tranh thỏ Mickey cho mọi người xem nhé. Thỏ Mickey trong series hoạt hình Mickey và Donald nhé. Đầu tiên thì mình sẽ dùng màu đen để tô thân và tóc thỏ. Chuột Mickey, sao thỏ Mickey nào, ngồi yêu chịu. Ok, sau đấy thì mình sẽ tô màu đỏ này cho quần. Quần phải chuột mít kèn. Tiếp theo thì mình tô màu vàng cho cái đôi chassis bot của theo thì sẽ tô mặt của chú Mickey màu xanh rượu. Má phải tô màu hồng chứ. Xin lỗi các bạn nhé. Tô màu hồng. Sau đó thì sẽ tô màu đen cho chiếc mũi của chuột Mickey.
Ok, thế vậy là mình đã tô xong tác phẩm chuột Mickey trong series Donald và Mickey. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Nếu mà thấy hay thì các bạn hãy like, share và comment để xem được thật nhiều video hấp dẫn hơn nhé.